Gần đây thì cắm trại đang trở thành sự lựa chọn cho nhiều gia đình và bạn trẻ vào những ngày cuối tuần. Bắt đầu những cuộc cắm trại trong ngày, những cuộc picnic. Sau khi làm quen bộ môn này thì mình chắc chắn là mọi người sẽ muốn cắm trại qua đêm. Vậy cắm trại qua đêm có gì khác so với cắm trại ngày? Và cần chuẩn bị gì để cắm trại qua đêm? Trong video này mình xin chia sẻ kinh nghiệm cắm trại qua đêm. Vì sao lại thích cắm trại qua đêm? Có lẽ bạn nghĩ cắm trại về trong ngày cũng đã là vui lắm rồi, nhưng cắm trại qua đêm sẽ cho bạn những trải nghiệm như sau. Về những âm thanh trong rừng, tiếng nước chảy, tiếng động vật trong đêm. Đây là những trải nghiệm rất gần gũi với thiên nhiên. Trải nghiệm về một bầu trời đầy sao trong không gian tĩnh mịch và bóng tối bao trùm, cũng là cơ hội nhìn thấy những thiên thể như là sao băng. Cảm giác ấm áp bên lửa trại cùng người thân tạo cảm giác can đảm hơn với những đêm mưa gió bão bùng. Sau những trải nghiệm mà chỉ có cắm trại qua đêm bạn mới có ấy, thì bạn sẽ lại muốn đi cắm trại qua đêm nhiều nữa. Vậy cắm trại qua đêm thì cần lưu ý những điều gì? Chọn địa điểm an toàn đó là lưu ý trước tiên. Và lưu ý thứ hai đó là trước khi đi ngủ thì bạn không nên để đồ ăn bên ngoài, tránh thu hút động vật. Nên giữ lửa trại khi mà cắm trại trong rừng vắng để tránh thu giữ. Có người cho rằng là không nên nói lớn trong rừng, đặc biệt là dưới gốc cây cổ thụ. Vì lý do gì thì nếu mà ai biết thì hãy chia sẻ cho mình biết nhé. Nếu đi cắm trại một mình thì theo kinh nghiệm của mình ấy, thì nên mang theo những vũ khí phòng vệ như là còi, bình xịt cây, vũ khí sắc nhọn. Bởi trong rừng hay ở cuối trại bạn sẽ không biết có gì có thể xảy ra. Nếu là khu cắm trại dịch vụ ấy, thì có người canh gác nên bạn có thể yên tâm và ngủ ngon nhé. Cắm trại qua đêm thì nên mang theo gì? Ngoài những cái đồ dùng phòng vệ thì cắm trại qua đêm sẽ nhiều đồ hơn cắm trại trong ngày. Một là lều phù hợp với diện tích của cắm trại, số lượng người tùy thuộc vào mùa đông, hè, nắng hay mưa bão. Thứ hai là giường, đệm hơi, túi ngủ cá nhân. Hãy mang đồ gọn gàng nhất có thể bạn nhé. Bình ắc quy hay là sạc dự phòng, dùng cho điện thoại hay là đèn điện. Quạt nếu đi vào mùa hè vì nhiệt độ trong lều sẽ nóng hơn nhiệt độ bên ngoài rất là nhiều. Chuẩn bị thức ăn thì là mình nên chuẩn bị vừa đủ theo lượng người, nhẹ nhàng và tiện lợi. Nên mang theo tủ bảo ôn trong mùa hè để giữ thức ăn được tươi ngon bạn nhé. Đèn chiếu sáng thì nên mang nhiều đèn nhỏ, sẽ giúp cái trại của bạn nó chill hơn bằng ánh sáng vàng. Bếp nướng và dụng cụ bếp, bạn nên phân chia đồ dùng theo mục đích sử dụng thì sẽ giúp ta bảo quản và thu dọn đồ nhanh hơn. Kem chống nắng, thuốc hoặc là hương chống côn trùng, hộp thuốc y tế. Bạn nên mang theo thuốc chuyên dụng với những người mà bị bệnh lý ấy. Còn nếu không thì bạn mang theo thuốc giảm đau, giảm sốt, thuốc trị tiêu chảy hoặc là băng gạc và thuốc khử trùng. Không ai muốn mình bị thương nhưng mà đề phòng thì sẽ an toàn hơn và giúp mình có những trải nghiệm vui vẻ khi mà đi cắm trại. Ngoài thiên nhiên thì bạn có thể gặp rắn rết và các côn trùng độc hại khác. Nên là hãy tìm hiểu những kỹ năng sơ cứu khi mà bị côn trùng cắn hoặc rắn cắn các bạn nhé. Đây là những chia sẻ từ kinh nghiệm của mình và mong những người yêu cắm trại sẽ có những trải nghiệm tuyệt vời nhất. Và sau đây là những hình ảnh cắm trại qua đêm một mình trong rừng của mình. Thì buổi cắm trại này thực ra thì mình cũng rất là lo lắng bởi vì một mình trong đêm vắng tại khu cắm trại tự do. Thế nên là cái tiếng động vật hay là những tiếng động bất thường cũng có thể làm cho mình giật mình. Và mẹ mình cũng đã rất là lo lắng khi mà thấy mình đi cắm trại một mình trong rừng ấy, trong đêm, và cũng thầm trách mình là tại sao mà ở nhà an lành thoải mái như vậy thì mình lại không ở mà lại đi vào trong rừng nơi hoang vu.
Nếu mà mọi người đi cắm trại qua đêm một mình ý, thì mình nghĩ rằng là những cái lúc như thế này này mình có thể livestream, nói chuyện bạn bè hoặc gọi điện cho gia đình để tâm sự về những trải nghiệm của mình. Thì đó cũng là một cách giết thời gian trong đêm ấy, làm cho mình cảm thấy không bị trống vắng, không bị bao trùm bởi cái màn đêm tĩnh lặng. Đấy, rồi tiếng côn trùng, nói chung là có những cái tiếng chim hay là tiếng động vật ấy mà mình không biết là con gì đâu, nhưng mà nếu mà mình tưởng tượng thì mình sẽ rất là sợ ấy. Thì khi mà mình gọi điện cho gia đình hoặc là mình livestream nói chuyện ấy thì mình sẽ cảm thấy an tâm hơn. Một mình nè, có dám đi không mà kêu chiêu. Chúng ta chỉ có thể gặp nhau trên Facebook thôi đây, nên là chịu khó vào nói chuyện với bạn. Lúc nào rảnh bạn về Việt Nam thì gặp chết mấy chục năm rồi đấy. Trời ơi, ai lấy đâu mà trăng mật. Bạn Than có ai giới thiệu tôi về Việt Nam đây? Ma sợ người nhá, 10 không sợ ma. Trời ơi em ơi, sống đến tuổi này rồi ma nó sợ mình sợ thì ma nữa. Tiếng Việt giỏi, tiếng Nhật giỏi, tiếng Anh cũng giỏi. Trời ơi, tiếng Anh chỉ có oh my god hết. Mà đừng nói chị giỏi tiếng Anh nhá, ở đây có bạn Oanh Yển, cái bạn đấy là gọi là chùm sò tiếng Anh đấy. Nói được mấy câu còn sai rớt ra. Bạn ngồi bạn cười đấy. Trời, tới mò mọi người. Thu gọn đồ đạc và ta đi ngủ thôi. Ôi giời, nó cứ dày lên đi xuống này nè. Để cho mọi người xem như thế này có chịu được không. Má ơi, còn con gì nữa không?
ơi, con rắn bò này má ơi. Tôi phải làm sao? Nó đang nhìn mình á. Má ơi. Trong lần trải nghiệm lần này thì mình đã có những trải nghiệm mà lần đầu tiên mình trải qua, như là gặp rắn hay là gặp những con nhái á, nó nhảy vào trong cái lán của mình. Mình thì là người rất là sợ côn trùng. Khi mà mình nhìn thấy như vậy á, thì là mình không biết làm thế nào để cho nó ra khỏi cái lều của mình á. Nhưng bằng cách nào đấy thì mình cũng đã có sự dũng cảm để mà đuổi nó ra được khỏi lều. Nhưng mà điều bất ngờ hơn ý, là sáng hôm sau mình đã nhìn thấy con rắn nó bò ở ngoài ngay gần lều của mình á. Và mình mới chợt giật mình, nghĩ rằng buổi đêm không biết là chúng nó đi lại như thế nào. Cũng may là cái trại của mình ý, là rất là kín và mình cũng rất là cẩn trọng trong cái việc mà thường xuyên đóng cửa trại. Đi ra đi vào là mình phải chú ý đóng cửa trại, không để mở cửa trại vào buổi đêm, bởi vì con gì nó chui vào thì mình không có biết. Thì khi đi ngủ mà mình bị con rết nó cắn chẳng hạn, hay con rắn nó cắn chẳng hạn, hay là một con côn trùng gì đấy nó cắn mà mình không biết ấy, thì cái việc sơ cứu nếu mà chậm trễ cũng có thể là nguy hiểm đến tính mạng. Nên là khi mà mọi người đi cắm trại vào đêm ấy, thì mọi người nên chú ý, đặc biệt là về côn trùng. Mình thì bị dị ứng với côn trùng rất là mạnh, nên càng phải chú ý nhiều hơn. Trong buổi cắm trại lần này thì nếu các bạn hỏi là đêm đến mình ngủ có ngon không ấy, thì thực ra chưa khi nào mình đóng cắm trại buổi đêm mà mình lại có thể ngủ yên giấc, an tâm mà ngủ yên giấc á, trừ khi là mình đi với bạn bè. Còn bình thường thì hầu như là mình có rất nhiều nỗi lo ấy, và cảm giác nó không quen ấy, nên là mình ngủ không được ngon lắm. Ví dụ như đêm nay á, thì là mình đã nằm nghe tất cả những cái âm thanh xung quanh á, nghe tiếng chim, rồi tiếng con hươu nó kêu, rồi những tiếng lục đục mà mình không biết là cái gì nó lục đục ấy. Đấy, rồi mình cảm nhận là mình nằm trong một cái khu rừng hoang vắng ấy, mà xung quanh ấy, xa xa ấy là những cái nhà dân mà người ta đã kiểu bỏ trống bao năm rồi đấy. Thì tự dưng là các bạn biết ma Nhật rồi đấy, tự dưng mình nghĩ đến những cái chuyện đó rồi mình tưởng tượng, và khi mình ngủ ấy, thì mình bị giật mình rất là nhiều lần, tức là cứ chợp mắt được một tí thôi ấy, là mình bị giật mình ấy. Đấy là cũng là một trong những cái trải nghiệm của người nhát gan khi mà đi cắm trại trong đêm. Các bạn nghe thì các bạn sợ thật đấy, nhưng mà mình đã từng trải qua những cái sự sợ hãi như thế, nhưng không hiểu vì lý do gì mình vẫn nghiện đi cắm trại. Có lẽ nó làm cho cái bản năng của mình trỗi dậy, nó làm cho mình dần dần quen với những cái mịch trong đêm, rồi là mình dần dần mình cũng thấy đỡ sợ côn trùng hơn. Mình dám nhìn vào con rắn này, mình dám, nói chung là mình nghĩ rằng là côn trùng hay gì cũng thế, con người cũng vậy, nếu mà mình không làm hại đến nó thì nó sẽ không tấn công mình ấy. Nên là nếu mà mình biết phòng bị tốt ấy, có nghĩa là mình nên luôn chú ý mà mình đi cắm trại trong đêm, khi mà đi lại này, hay là đi vào những cái khu vực mà mình có thể là có những con rắn hoặc rết nó trú ẩn ấy, thì mình phải hết sức cẩn thận. Nếu mà mình không có kiểu như là làm nó sợ ấy, thì nó sẽ không tấn công mình, sẽ không cắn hoặc đốt mình ấy. Nên cái điều đó là những cái kiến thức mà mình nghĩ rằng là ai cũng biết ấy, nhưng cần lưu ý khi mà đi cắm trại, thì sẽ làm cho mình không bị thương, và mình sẽ lại tiếp tục trải nghiệm nhiều niềm vui hơn khi mà đi cắm trại.
bên này rất nhiều cái con này này. Mà bám vào tay tôi má ơi, ghê quá.